Nhắc đến Mexico, nhiều người sẽ nghĩ đến thiên đường tội phạm, nhưng đây có thực sự là thiên đường của tội phạm? Và bọn tội phạm có thực sự mạnh hơn quân đội của chính phủ hay không? Đã có những nghi ngại về việc Mexico không thể đồng tổ chức World Cup 2026. Mexico thực sự có phải là thiên đường của bọn tội phạm hay không? Mexico có tên chính thức là Hợp Trung Quốc Mexico, là một quốc gia nằm ngay ở phía nam của nước Mỹ. Phía Mỹ thì hay có cảnh vượt biên sang Mexico. Còn phía nam của họ thì giáp với Guatemala và Belize, phía tây giáp với Thái Bình Dương, phía đông giáp với vịnh Mexico và biển Caribe. Diện tích của họ là khoảng 1,96 triệu km vuông, thuộc nhóm 15 nước rộng lớn nhất ở trên hành tinh. Và diện tích này thì cũng lớn hơn Việt Nam rất nhiều. Dân số của Mexico thì vào khoảng hơn 130 triệu người, tức là nhiều hơn 30 triệu người so với Việt Nam, nằm trong nhóm những quốc gia có dân số lớn trên hành tinh. Thủ đô là thành phố cùng tên Mexico City, là một siêu đô thị với hàng chục triệu dân nếu tính cả vùng đô thị mở rộng, và cũng là trung tâm chính trị, kinh tế, văn hóa lớn nhất của cả nước. Đây không phải là một quốc gia bình thường. Đây là một nền kinh tế thường lọt top 15, top 16 thế giới. GDP khoảng 2.000 tỷ đô la Mỹ, tức là gấp 4 lần Việt Nam. Nước này có công nghiệp ô tô mạnh, xuất khẩu lớn sang Mỹ, thu hút đầu tư nước ngoài đều đặn. Nhìn về kinh tế và bộ máy nhà nước, Mexico hoàn toàn phát triển bình thường. Nhưng vấn đề thì nằm ở an ninh. Theo thống kê chính thức của Bộ An ninh Mexico, trong vài năm gần đây, dao động từ 25.000 cho đến hơn 35.000 bạo lực dẫn đến tử vong đã diễn ra. Có năm lên đến gần 37.000 vụ bạo lực dẫn đến tử vong. Con số này là rất lớn. Và tính theo tỷ lệ dân số, Mexico từng vượt mức 25 cho đến 30 vụ trên 100.000 dân. Để dễ hình dung, nhiều nước châu Âu chỉ dưới 2 vụ dẫn đến tử vong trên 100.000 dân. Nghĩa là mức độ bạo lực ở Mexico cao hơn rất nhiều so với tiêu chuẩn phương Tây. Tuy nhiên không phải cả nước chỗ nào cũng như nhau. Bạo lực tập trung mạnh ở một số bang, ví dụ như là Sinaloa, Guerrero, Michoacán hay là Tamaulipas. Đây là những nơi có các cartel hoạt động mạnh. Ở những khu vực đó, chính quyền địa phương nhiều khi bị gây sức ép lớn. Có nơi cảnh sát bị mua chuộc, có nơi bị đe dọa. Tức là có những vùng nhà nước không kiểm soát hoàn toàn được tình hình. Nhưng cũng cần phải nói rõ, Mexico vẫn là một quốc gia vận hành bình thường ở cấp trung ương. Chính phủ vẫn kiểm soát ngân sách, quân đội, ngoại giao, ngân hàng. Thành phố lớn như Mexico City vẫn hoạt động kinh tế sôi nổi và du lịch thì cũng vẫn rất đông khách. Vì vậy, Mexico không phải là thiên đường tội phạm theo nghĩa là cả nước không kiểm soát được. Nhưng đúng là ở một số vùng, quyền lực của các cartel tồn tại song song, thậm chí là va chạm trực tiếp với quyền lực của nhà nước. Đó mới là bức tranh thực sự. Nhưng tại sao Mexico lại chật vật trong việc trấn áp tội phạm? Chúng ta sẽ nói về điều này trước khi nói về sức mạnh của bọn tội phạm. Vấn đề không chỉ nằm ở chuyện súng to hay là súng nhỏ, đông hay là không đông. Vấn đề còn nằm ở địa lý. Mexico có đường biên giới dài khoảng 3.000 km với Mỹ, và Mỹ lại là thị trường tiêu thụ hàng trắng lớn nhất trên thế giới. Nhu cầu bên kia biên giới cực lớn thì lợi nhuận cũng cực lớn. Hàng đi lên phía Bắc, tiền chảy ngược về phương Nam. Chỉ cần dòng tiền đó tồn tại thì bọn tội phạm vẫn có động lực để tồn tại. Tiếp nữa là tiền và vũ khí. Tiền bán hàng trắng thu được ở Mỹ thì sẽ được chuyển về Mexico để trả lương, mua chuộc và mở rộng mạng lưới. Còn một phần vũ khí lại được mua hoặc tuồn từ phía Mỹ xuống. Nghĩa là cuộc chiến này không chỉ diễn ra trong nội bộ đất nước Mexico mà còn diễn ra xuyên biên giới. Và thứ nữa, một vấn đề mà nhiều người hăng nhắc đến đó là tham nhũng. Ở cấp trung ương có thể rất cứng rắn, nhưng ở cấp sâu xa hơn thì phức tạp hơn. Có nơi cảnh sát bị mua chuộc, có nơi bị đe dọa, có nơi buộc phải hợp tác để giữ mạng sống. Vì vậy mới xuất hiện tình trạng ở một số thị trấn, quyền lực thực tế không nằm hoàn toàn trong tay của nhà nước mà nằm trong tay những nhóm có tiền và có súng. Hiểu một cách đơn giản, không phải là chính phủ Mexico yếu về vũ khí, mà là bài toán quá nhiều tiền, quá nhiều lợi nhuận và quá nhiều áp lực, nhiều phía cùng lúc xuất hiện. Thế nên các cartel vẫn rất mạnh. Cartel là gì? Cartel là một từ gốc sinh ra không phải để nói về bọn tội phạm. Gốc của nó nghĩa là một nhóm công ty hoặc tổ chức bắt tay với nhau để thao túng thị trường. Họ thỏa thuận giá, chia nhau khu vực làm ăn, hạn chế cạnh tranh để cùng kiếm nhiều tiền hơn. Ví dụ báo chí thường gọi OPEC, tức là nhóm các nước xuất khẩu dầu mỏ, là cartel. Họ phối hợp với nhau để ảnh hưởng đến giá dầu thế giới. Đó là cartel theo nghĩa kinh tế, có tổ chức và có chiến lược. Vậy vì sao ở Mexico lại gọi những băng đảng hàng trắng là cartel? Bởi vì cách chúng hoạt động rất giống với mô hình đó. Đây không phải là những nhóm ít, những nhóm một vài chục tên cầm súng đi buôn lẻ. Những tổ chức này vận hành như một tập đoàn thực thụ. Chúng kiểm soát nguồn cung cấp hàng trắng, chia lãnh thổ, quyết định giá buôn bán, tổ chức vận chuyển xuyên biên giới, thậm chí có hệ thống tài chính và vũ trang riêng. Nói dễ hiểu, các băng nhóm nhỏ gọi là gang thì cartel là một hệ thống lớn, có cấu trúc gần như là doanh nghiệp, chỉ khác một điều, chúng kinh doanh hàng cấm.
Vì thế báo chí và giới phân tích đã dùng từ cartel để nhấn mạnh rằng đây là tổ chức quy mô lớn, có tính độc quyền thị trường, chứ không phải là những băng nhóm đường phố bình thường. Cụ thể hơn, chúng mạnh đến mức nào? Khi nói đến những cartel lớn ở Mexico, người ta thường nhắc đến hai cái tên nổi bật nhất. Đầu tiên là Sinaloa Cartel. Tổ chức này hình thành từ thập niên 1980 và từng do Joaquin El Chapo Guzman lãnh đạo. Đây là biệt danh. El Chapo trong tiếng Tây Ban Nha có nghĩa là thằng lùn. Đó là biệt danh của Joaquin Guzman bởi vì hắn ta chỉ cao khoảng 1m65. Ở Mexico và nhiều quốc gia Mỹ Latin, Chapo là tiếng lóng để gọi những người có vóc dáng thấp và họ thường gọi tiếng lóng như vậy. Các cầu thủ ở khu vực này cũng hay được gọi bằng tiếng lóng như thế. El Chapo là một trong những trùm hàng trắng nổi tiếng nhất thế giới và cái tổ chức này không chỉ hoạt động trong nước mà còn vươn mạnh sang Mỹ, châu Âu và châu Á. Đây là tổ chức có hệ thống vận chuyển xuyên biên giới, có đường dây phân phối và rửa tiền rất bài bản. Nhiều ước tính cho rằng doanh thu của riêng tổ chức này có thể lên đến hàng chục tỷ đô mỗi năm, dù con số chính xác thì rất khó kiểm chứng bởi vì chúng là những tổ chức ngầm. Thứ hai đó là Jalisco New Generation, thường được viết tắt là JNG. Nhóm này nổi lên rất nhanh từ khoảng năm 2010 và được xem là một trong những cartel bạo lực nhất hiện nay. Nhóm này không chỉ buôn hàng trắng mà còn nổi tiếng với cách phô trương sức mạnh. Chúng có xe bọc thép, vũ khí hạng nặng, lực lượng đông đảo. Sự trỗi dậy nhanh chóng của chúng khiến cục diện quyền lực trong thế giới ngầm của Mexico đã thay đổi đáng kể trong hơn một thập kỷ qua. Điều quan trọng nhất là chúng không chỉ sống bằng cách bán hàng truyền thống. Hiện nay nguồn lợi đến từ hàng trắng tổng hợp, loại chất gây nghiện đang gây khủng hoảng tại Mỹ. Ngoài ra nhiều nhóm còn tham gia bảo kê, bắt cóc tống tiền, buôn người, khai thác khoáng sản trái phép, thậm chí can thiệp vào sản xuất ở một số địa phương để kiểm soát nguồn thu, cụ thể đây là sản xuất nông nghiệp. Nói cách khác, chúng vận hành như một hệ sinh thái kinh tế ngầm. Có ước tính cho rằng toàn bộ nền kinh tế hàng trắng tại Mexico có thể đạt 40 đến 60 tỷ đô la Mỹ mỗi năm. Tức là con số này còn nhiều hơn GDP của nhiều quốc gia nhỏ, ví dụ như là Campuchia chẳng hạn. Để dễ hình dung, ngân sách quốc phòng chính thức của Mexico thì chỉ khoảng 8 đến 10 tỷ đô la Mỹ. Một cartel lớn có thể luân chuyển lượng tiền mặt khổng lồ mà không cần phải qua quốc hội và không bị kiểm toán công khai vì chúng là tổ chức ngầm. Chính vì vậy, tiền trở thành vũ khí mạnh nhất của chúng, mua chuộc, tuyển mộ, trang bị và mở rộng ảnh hưởng. Nhưng chúng có thực sự mạnh hơn quân đội của Mexico hay không? Thì các cartel ở Mexico không phải là những băng nhóm bình thường. Nhiều nhóm có vũ khí quân sự thực sự như đã nói. Có súng trường AR-15, AK-47, súng máy hạng nặng, súng phóng lựu, xe bọc thép tự chế, thậm chí là cả drone gắn thuốc nổ, không khác gì một đội quân bình thường. Đã có thời điểm chúng tấn công dữ dội đến mức bắn rơi cả trực thăng của lực lượng an ninh. Nghĩa là về mặt hỏa lực cục bộ thì chúng không hề yếu. Có những vụ tiêu biểu như thế này, ví dụ như là vụ liên quan đến El Chapo gã lùn. Ngày 17 tháng 10 năm 2019 thì lực lượng an ninh Mexico đã tiến hành bắt giữ con trai của El Chapo tại Sinaloa, đó là thủ phủ của chúng. Ở đây là một mạng lưới, một nhân vật cực kỳ quan trọng. Ban đầu thì chiến dịch bắt giữ đã diễn ra nhanh, nhưng chỉ ít phút sau, tình hình đã vượt khỏi tầm kiểm soát. Hàng trăm tay súng cartel xuất hiện khắp đường phố. Chúng dùng xe bắn tải gắn súng máy, chặn đường cao tốc, dựng rào chắn, đốt xe và bao vây các khu vực trọng yếu. Có những video cho thấy đoàn xe vũ trang chạy công khai giữa phố và mang theo vũ khí hạng nặng. Thành phố gần như rơi vào tình trạng hỗn loạn, người dân phải trú ẩn ở trong nhà, trường học đóng cửa và giao thông tê liệt. Chúng không chỉ gây áp lực bằng hỏa lực, chúng còn tấn công và đe dọa các cơ sở quân sự, thậm chí bao vây cả khu nhà ở của gia đình binh sĩ. Thông điệp của chúng là rất rõ ràng, nếu không thả người thì bạo lực sẽ leo thang. Sau nhiều giờ giao tranh và hỗn loạn thì chính phủ Mexico đã quyết định thả con trai của ông trùm. Tổng thống khi đó giải thích rằng quyết định này nhằm tránh thương vong cho dân thường. Ít nhất hơn chục người đã thiệt mạng trong ngày hôm đó và nhiều người khác bị thương. Khoảnh khắc này đã gây ra tranh cãi lớn. Với nhiều người đó là bằng chứng cho thấy ở một số khu vực thì cartel có thể huy động lực lượng đủ mạnh để buộc chính quyền phải lùi bước. Nhưng nó không có nghĩa là cartel mạnh hơn toàn bộ nhà nước Mexico. Điều đáng chú ý là vài năm sau, tháng 1 năm 2023, thì bọn chúng đã bị bắt trong một chiến dịch quy mô lớn hơn nhiều, có sự chuẩn bị kỹ càng và triển khai lực lượng mạnh hơn để tránh lặp lại bi kịch vào năm 2019. Điều đó cho thấy chính phủ đã rút kinh nghiệm, nhưng đây vẫn là một dấu mốc cho thấy mức độ tổ chức và khả năng gây áp lực của bọn cartel tại chính địa bàn sân nhà của chúng. Nhưng nếu so tổng thể, quân đội Mexico vẫn ở đẳng cấp khác. Quân đội có xe tăng, pháo binh, không quân, hải quân, hệ thống tình báo quốc gia. Và nếu xảy ra cuộc chiến quy ước thì tất nhiên bọn cartel không có cửa thắng. Vấn đề là chúng không đánh theo kiểu đó. Chúng tránh đối đầu trực diện kéo dài mà hoạt động phân tán, đánh nhanh, rút nhanh, cài cắm ảnh hưởng vào xã hội và chính quyền địa phương. Thế nên nói, cartel mạnh hơn quân đội hay mạnh hơn chính phủ Mexico là sai. Nhà nước vẫn kiểm soát ngân hàng trung ương, hệ thống thuế, quân đội chính quy và quan hệ đối ngoại.
Bọn cartel không thể ít tiền, không thể ban hành luật, không thể ký hiệp ước quốc tế. Chúng chỉ mạnh trong những vùng xám quyền lực, nơi kinh tế ngầm, bạo lực và tham nhũng đan xen, chứ không thể kiểm soát cả một đất nước. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và di chuyển. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.